Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby you're the best. Yan. R15v4. Thật đâu nè. Hey. Hey này tụi pa nia biếc sang ania. Northeast Racing Blue này mà saber khan ni tlat mai ni. Này anh này tụi pa nó chạy mấy cái này. Anh này tụi pa nó chạy về mấy cái này. Có hành môi em. Yes. Mỗi tục. Khởi phốt đáng. tùy coi bôi mỗi tục Bôi mỗi tục. Uluk khop mày. Môi nè. Siang. Jody motor sil na. Cha Mari West. Hunter Road. Hay cha hi Hunter Veng. Road hay về cái này. Đúng nó. Yes, với khát. V3IC slide lâu dọc. Có tiền à? Đâu lắm rồi. Thấy ngay đúng không? Cắt lô. Hay riding position thì chú lắng ngại chung là cái ngại chung. Đi chuyên này ngang cặp. Cái mà hết. Cái gì quan phải này cái gì. Còn muốn lại tiếng thì sẽ giới lại lutuk connectivity này á, chuẩn phone call chuyện rồi đó, phone call về gắn tổ nín và khi mà đấu lặng thì á, GPS khác thì không được chịu lắm. Ai kan temin adang lam hari ni. Adang lam tu lek. On board in chal tu. Ada. Ka shifter thì nó nhớ gần không thử sinh nhớ phải cắt mấy cái rồi cho tôi có cái thả mía rồi mình đóng đặc trơn trắng cải nó khá dụ còn mong thấy mình trong lâu mà sẽ ăn luộc kẹt mà này đang hết trắng trắng kẹt đó.
thẻ anh cua lắm mua mà này baik khi lấy tù tấm tập tiền in rột còn nên là mò lấy đứa mò lấy cũng đủ về đâu tên in rột hay là chú họ tấu to về thì anh đừng nghĩ đến cái nào nia tàu chú tàu đâu à mà sẽ technology cái này tôi chuyên cái tiếng quick shifter traction control hit of the những sự bé này ạ các bạn nhìn là có đã đến khi nào mình aman na han kan du na tuna racing blue version hi racing blue hi noi khat ka fe to noi khat sim wa ya chuan red ha noi khat sing red le tlema nia te noi khat sing bua in deuh thuốc thôi thì chu men tỷ lệ xi lắng đạt được vậy tôi có chặt thì việc sang ta thì việc sang là chú thì resto mình bảo thở tết ngày của bạn đi anh đi quen em tin này về kiến thức à cái mặt trên chú dengan R15v4 đi là về xin sport version thì anh nói mà từ đó ngày đó là chú nhẹ xuống rồi chú là mò chú là về mò sao phải nói gì thì mò lắm sự này có tiền thế nào có tổn này cái đồ kính á view ở cái này là mò cái mà info bike khu muốn tên này cái nào chiếm cái đấy cái nón thì cái đó nó mò cả cái này là cái gì đó cái view bằng hai cái này empty the front kan dia riding position chu sẽ cho thì tham khảo đó mà lại cái đi mà thật ngày được khoảng không thì mấy cái đó hơn có thể được chu cái điểm cuối phải phải tiến mà như khi dia cuối trong trong khi đà lệ của ta hiện dia hạ lệ của dia kita chơi nôm nem tiếng Việt không hiểu à cái bác sĩ về đó mới giúp cái gì xuống rồi tiếng kia thì vẫn sẽ bằng á và thế mình đây stress relief để đâu à để mà cái này mình chút cái về mấy ngặt nó là anh khóc mày
GoPro lâu hen gần lang nợ dọc càng khai cái nào video yên ngay xem mày ăn quick shift khai xem cảm ơn thiệp lâu cảm ơn thiệp lâu thì đây mà mò thì rất khắc mệt dễ rất khắc mệt nhiều lắm mò chốt tổ rất cả off lệ dễ này zoom mò ngắt tiếng nghe bỏ cả sai đầu ngắt tít thầy đầu raเลยกันขอจะว่าติขันpower specification สิกัดชินเชียเวียhorsepower ฮี18.3 ตัว bhp เนี่ยส่วนตอร์กข้าก็ถึงนี่ละมาใช่ก็เชื่อจูวิธีการตอร์กข้าสร้างใช่ตาtraction control ข้าติ้งoff ตัวฮะมันจะล็อกไหมtraction control ฮะ off ดังฮะทิ้งเลยต่อจะไม่ชื่อฮะ info ที่มีเมตัวเมเจ้าคันมั้งส่วนไหนส่วนเตียนเห็นจะส่วนคันมั้งstreet อะค่ะลำตา street left riding modes ของ direct ช่างกลางชีเวriding position วิธีให้ท่านไอ้หนูโซ่เกมหาดำเดินโซ่ตลอดหาดำก็ดีสักทีนี้ที่ปุ่นที่มันรีสไม่ใช่หมดแคมราเฮ้ยที่ปุ่นเคลมที่ V3 อ่ะขจวนคลิปปุ่นที่จุงเอามินก็เสียที่ปุ่นเคลมเห็นมั้ยส่วนให้จอกที่จุงเอามาให้มัน triple claim น้อยจอกมันก็ใช่ให้ R1 เลย R7 เวล bike สร้างเดียว base คันนี้ R7B ขี้นี่ก็ใช่น้อง copy เบอร์สิบ่ปอยหมดเบอร์กันสวยทิ้งล้อ upside down fork upside down fork คันนี้ตายมวยupside down fork ที่เงี้ยนี่เขาHornet ติดนี่ตัวส่วน KTM เขาเห็นเนี่ยDominar เห็นไหนบุกินก็ใช่USD fork รันไหนคลัดไหม150อ่ะมันสับเบอร์ไม่ใช่นี่บายบรีนุ่งลำปังฮี ABS ไหนตัวบุกินอ่ะเสร็จแล้วได้แต่ฮิตซูRev Z MT เลย V3BS6 onได้ให้อังอ่ะtalk view I got my red dress on tonight, dancing in